Mến chào cả nhà. Chúc cả nhà một ngày mới nhiều vui vẻ, hạnh phúc. Hôm nay xem ông xã mình vá vỏ xe nè cả nhà. Hôm trước vá cái vỏ xe truck màu trắng. Còn cái xe này là mình chạy, nó bị cái bánh sau nè cả nhà. Mà nó cũng hên cái là nó nằm ngay cái chỗ mà mình dễ thấy. Đó cả nhà thấy ông xã mình xịt cái chai nước vô đó, thấy nó có bọt nè. Đó, ngay chóc rồi đó. Chứ nếu không là mình phải lấy cái bánh xe ra mình kiểm tra, mà nó hên cái ông xã mình xịt nước vòng vòng mới thấy nó nổi bọt lên. Bây giờ phải ve lại một chút. Giờ anh phải ve hả? Cái này mình đẩy vô. Đó. Anh nhìn cái đinh này nè nha. Đi xuống tới đây. Ủa anh ve xuống tới dưới luôn hả? Anh ve xuống tới đây để mới dùng mới sức để vô đây. À, vậy hả? Ve tới đây cho dễ để cái kim vô. Sẵn kiểm tra luôn hết cái bánh luôn anh. Giá này chưa có ra. Đâm từ đây. Làm cái lỗ mình để cái miếng keo. Nó có cái đinh trống hả anh? Thì cái đinh chứ, nó phải có cái đinh. Hèn chi mà nó cứ xì hoài luôn. Wow, cái đinh cũng lớn lắm nè. Nè, cái này. Đó, cái đinh lớn ghê không? Đó. Kéo nó ra là cái hơi nó xì là dữ lắm nè. Đây mình làm cái này lại. Trời ơi, cán cái đinh quá trời lớn luôn. Đó, rồi bên đây ông xã mình xé cái keo này ra. Giá giống như y hệt bữa hổm mình chia sẻ giá cái bánh xe truck kia vậy. Bỏ nó vô keo. Cái này nhà cũng đỡ lắm. Có giá cấp tốc luôn. Kéo bằng ngay giữa. Ngay giữa. Đó. Xong. Rồi bây giờ rút cái đinh kia ra rồi mình tháo xuống. Cái đinh lớn hết sức luôn. Xã mình để sẵn vô cái cây, còn bên đây để vô tí xíu keo nữa, kỹ. Kỹ này keo kỹ thôi. Tí xíu keo nữa. Mấy cái loại keo, cái loại giá này mình đến mấy cái tiệm mà nó bán cái phụ tùng xe hơi đều có vậy. Này rút ra em để nó vô liền. Rút ra là mình để nó vô liền. Cái hơi nó xì ra rất luôn. Mình xích đẩy vô dữ lắm luôn. Rồi xong rồi nè cả nhà. Mình thử hơi vậy chứ xài lâu dữ lắm nó mới
xì nha, có khi nó là suốt buông là nó không có hư lại nữa. Nó hư lại đó. Giờ ông xã đo coi cái nó có bao nhiêu hơi. Đúng rồi, thêm cho một tí. Ở nhà mình có cái bình ga, mình bơm sẵn nó đầy rồi cho nên mình bơm bánh xe dễ. Rồi xong rồi đó cả nhà, xong một cái bánh xe giờ xịt nước thử lại. Bây giờ xì được không? Đó, em ru Cái luôn. con lỗ này. Con lỗ mà cái đinh quá to. Rồi xong. Rồi xong. Sẵn đó bây giờ ông xã đi ra coi cái thắng xe nó bị kêu. Cái này hay á. Nhìn không thấy không? Đây là cái bình e mà ông xã mình hồi nãy bơm e cho chiếc xe nè. Đó. Ở nhà phải có cái bình e để bơm hơi xe hay là để sửa xe nè cả nhà. Đó, chiếc xe của mình giá xong rồi đó. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem video. Mến chúc cả nhà được nhiều sức khỏe, hạnh phúc và an vui trong cuộc sống. Mến chào và hẹn gặp lại lần sau.